Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi đến công hội giới linh sư, Sở Phong và sư phụ của mình đã gặp phải một số phiền phức và với tính cách không ngán ai bao giờ của mình, anh ấy rất nhanh đã ra tay. Sau khi đánh bại đối phương, Sở Phong tiến vào Tu La Quỷ Tháp tiến hành bài khảo nghiệm của mình. Dĩ nhiên, những kẻ vừa mới kết thù chúc oán với hắn sẽ không bỏ qua cơ hội này. Một đường đánh bại vô số kẻ ngáng đường, Sở Phong cùng vị huynh đệ mới quen của mình rất nhanh đã tiến vào tầng 4 của tháp. Oan ra ngõ hẹp khiến hắn lại phải gặp tên Giao Hỏa lúc sáng và không nói nhiều lời vô nghĩa, một cuộc đại chiến rất nhanh đã được diễn ra. Tên tộc nhân giới thị kia có hộ pháp bảo vệ nên tỏ ra vô cùng kiêu căng, mà đối với những kẻ như thế, Sở Phong không có ý định buông tha một cách dễ dàng. Chiến đấu vừa bắt đầu, Sở Phong lập tức thi triển ra Bạch Hổ công sát thuật. Ngay sau đó, một hư ảnh Bạch Hổ khổng lồ xuất hiện sau lưng hắn. Rất nhanh, công kích đã phóng tới trước mặt đối phương. Nhất thời, Tu La Quỷ Tháp cũng vì trận chiến này mà rung động một hồi. Không lâu sau, Sở Phong với thủ đoạn như thiểm điện đã đem tộc nhân giới thị đánh bại, đồng thời dẫm nát đầu gã dưới chân. Hành động như vậy đích thực quá mức lớn mật. Tiếp đến, hắn tiến vào tầng 5. Lúc này, khuôn mặt Cố Bác nhất thời đại biến, ngay cả hô hấp cũng là trở nên khó khăn. Hắn quay qua phía Sở Phong nói: "Sở Phong huynh đệ, ngươi quá lợi hại, đến tầng thứ 5 mà cũng dễ dàng như vậy. Ta tư chất có hạn, tầng thứ 5 này đã là cực hạn của ta, không thể cùng ngươi tiếp tục leo lên." Sau khi chia tay Cố Bác, Sở Phong tiếp tục bài khảo hạch của mình. Cùng lúc đó, tại bên ngoài Tu La Quỷ Tháp nhìn dấu hiệu có người đã tiến lên tầng 6, tất cả mọi người đều đoán rằng người này nhất định là Cố Bác hoặc là giới bất phàm. Mà ngay cả trên cung điện, 6 vị trưởng lão cũng là kích động cả người rung động, trên mặt tràn đầy vẻ vui sướng nói không nên lời. Trăm năm, hơn trăm năm, rốt cuộc cũng có người lên rồi sao? Sở Linh Công hội trưởng lão thanh âm run rẩy nói, bởi vì điều này đại biểu cho việc lại có một vị tuyệt đỉnh thiên tài sinh ra. Người có thể leo lên tầng thứ 6 nhất định là tuyệt đỉnh thiên tài, dù là trong tu võ hay tại trên kết giới thuật, nhất định sẽ có tạo nghệ rất cao. Lúc này, Sở Phong ngồi xếp bằng tại tầng thứ 6, hắn không khỏi vui mừng. Quả nhiên, ở đây linh áp có thể tẩm bổ linh quả mầm mống sinh trưởng nhanh hơn, xem ra cứu đản đản là có hy vọng rồi. Thời gian trôi qua, sau khi linh quả đã chín, Sở Phong lập tức hấp thu nó. Đang định trở về thì hắn phát hiện nơi đây còn có kết giới. Đúng lúc này, đản đản lớn tiếng nói: "Đúng vậy, tiểu tử ngươi đoán không sai." Nghe được thanh âm này, Sở Phong thất kinh, nhìn thấy nữ nhân trước mắt tỉnh lại, hơn nữa đã tiến hóa, hắn vô cùng vui mừng. Sau đó, hai người hợp sức phá giải kết giới ở tầng 6, thì ra Tu La Quỷ Tháp thật sự có 7 tầng. Khoảnh khắc kết giới kia mở ra, Sở Phong lập tức bị hút vào bên trong. Cùng lúc đó, ngoài Tu La Quỷ Tháp cũng một mảnh sôi trào, tất cả mọi người có thể thấy đỉnh Tu La Quỷ Tháp phóng xuất hồng sắc quang mang chói mắt, đem thập phương thiên địa này chiếu sáng như ban ngày. Lại nói ở bên trong, Sở Phong bị cuốn đến một nơi tinh khí nồng đậm. Đột nhiên vang lên một tiếng thét chói tai, đạo thanh âm này thực sự quá mức quỷ dị, dọa cho Sở Phong không khỏi lùi lại về phía sau mấy bước. Mà cùng lúc đó, một đạo thân ảnh như thiểm điện phóng tới, cuốn lấy người hắn. Thân ảnh kia không khỏi kích động hô lớn: thật tốt quá, đủ trăm năm, rốt cục có người tới nơi này." Nhìn vị trước mắt này, Sở Phong đẩy mặt khiếp sợ, bởi vì bộ dạng này có chút quỷ dị, đồng thời miệng đầy răng nanh nhọn, ít nhiều có chút dọa người. Sở Phong, đây là một con yêu thú, tu vi thâm bất khả trắc, nắm giữ kết giới thuật rất mạnh, rất có thể là một vị tử bào giới linh sư, nghìn vạn lần không nên khinh thường. Còn không đợi Sở Phong hỏi, thanh âm đản đản liền lại trong đầu vang lên, nhắc nhở cẩn thận. Lúc này, tên quái dị kia lên tiếng: "Tiểu tử, có nghĩa là chỉ trong vòng 2 năm liền trở thành một lam bảo giới linh sư không? Bổn đại gia có thể giúp ngươi." "Không thân chẳng quen, vì sao lại giúp ta?" "Huống hổ, ta dựa vào cái gì mà tin ngươi?" Sở Phong tiểu tâm cẩn thận, bởi vì hắn biết giam giữ tại trong kết giới này là tồn tại một người giỏi cỡ nào. "Bổn đại gia tuyệt không gạt người, ngươi không cần sợ, bổn đại gia chỉ là không muốn cho thủ đoạn của ta thất truyền trên thế gian mà thôi. Đương nhiên, ngươi nếu là có thể trở thành một gã lam bảo giới linh sư, ta hy vọng ngươi có thể giúp bổn đại gia nội ứng ngoại hợp, đem đạo kết giới phong tỏa ta mở ra để ta lấy được tự do." Yêu thú kia thấy Sở Phong cẩn thận như vậy cũng không quanh co lòng vòng nữa, mà là nói ra tình cảnh cùng với mục đích của hắn. Rốt cuộc Sở Phong cũng nhận lời với gã. Đến đây thì cũng hết tập 9 Tu La Võ Thần. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.